ổng dám sống như là ông tổ của đạo Phật, đi ăn chay khất thực. Một cái mà tôi phục ổng là ổng đi từ Nam ra Bắc, từ Bắc xuống Nam mà đi bằng chân đất. Xin chào các bạn. Xin chào các bạn đến với kênh Tại Sao và Vì Sao. Chúc các bạn một ngày tràn đầy năng lượng, vui vẻ và an lạc. Hôm nay mình có xem một clip về một vị linh mục nói về sư Minh Tuệ. Mình thấy hay và mình chia sẻ cho mọi người xem nhé. Câu chuyện liên quan tới ông Thích Minh Tuệ rất là nổi, đúng không ạ? Chúng ta nhớ tới cái nồi cơm điện thôi. Nhưng mà con thì khi mà con thấy là cái câu chuyện này nó xảy ra thì con đi tìm hiểu cái đời của ông này, và con trở về cái nguồn thì con thấy nó có một cái câu chuyện thế này. Khi mà ông ấy bắt đầu ông ấy giác ngộ, bắt đầu đi tìm cái núi để mà ở ẩn, để mà thiền định á, thì có một người với gặp ông ấy hỏi ông như thế này: thế sư có thấy rằng ngày nay người ta hay hiến nội tạng cho nhau, thì quan điểm của sư như thế nào? Ông trả lời. Xong đó cái người đó mới hỏi một câu này: nếu như có một người mà bây giờ hỏi xin nội tạng của sư thì sư có cho không? Còn đố quý ông bà anh chị em biết câu trả lời nó như thế nào? Ông nói một câu như thế này: cho con 10 ngày. Cho con 10 ngày. Và ông nói tiếp: cho con 10 ngày để con thanh lọc cái thân xác này. 10 ngày để thanh lọc. Rồi đây ai sau đó thì ai muốn lấy cái gì thì lấy. Ai muốn lấy cái gì thì lấy. Tại sao ông ấy lại nói được cái câu này? Bởi vì như con tìm hiểu đấy, thì ông xác tín một điều là thân xác này rồi đây cũng sẽ mất. Con người rồi đây cũng sẽ chết. Và đối với ông còn lại đó là cái sự sống sau cái chết. Cho nên ông không quan tâm tới cái xác này. Chính vì vậy mà cái tham sân si của ông nó không còn. Cái quần áo của ông ấy cũng nhặt từ đâu ạ? Những cái vải vụn được ghép từ nghĩa địa, nhặt ở đấy thôi. Cái bát hành khất không phải là cái thùng sơn, không phải là cái bát chính, không phải cái nồi cơm điện, thì cái gì cũng được, có sử dụng là được rồi. Ai muốn lấy cứ lấy, đi tìm cái khác. Và tất cả nó xác định ở cái niềm tin gì ạ? Niềm tin vào một sự sống sau cái chết. Và ông ấy định cuộc đời của ông ấy không tham sân si. Và cái chính của ông bây giờ là cái gì ạ? Tập sống hoàn thiện. Xem xong clip á, mọi người thấy vị linh mục này suy nghĩ về sư Minh Tuệ như thế nào ạ? Trước khi mà thấy sư Minh Tuệ nổi tiếng là vị linh mục này đi tìm hiểu, chứ không phải thấy sư Minh Tuệ nổi tiếng rồi suy nghĩ và làm clip nói về sư Minh Tuệ. Mà vị linh mục rất cẩn thận đi tìm hiểu trước. Trong quá trình tìm hiểu vị linh mục này phát hiện có một cuộc trò chuyện giữa một người nào đó và sư Minh Tuệ. Vị linh mục này xem xong cái clip đó thì cảm nhận được sư Minh Tuệ đang buông bỏ cái tham sân si đi, buông bỏ tất cả, kể cả cái tính mạng của sư luôn. Có một cái đoạn mà vị linh mục này nói về sư Minh Tuệ: nếu mà ai cần cái nội tạng của sư Minh Tuệ thì cho sư 10 ngày để sư thanh lọc cái cơ thể, rồi lúc đó ai muốn lấy gì thì lấy. Xem tới đây thì mình nghe cực kỳ cảm động luôn. Cái độ rộng lượng, cái độ từ bi, yêu thương mọi người của sư Minh Tuệ quá là lớn. Sư Minh Tuệ quá tuyệt vời, phải không mọi người? Mình mời các bạn xem một clip thứ hai về một vị linh mục khác nói về sư Minh Tuệ. Trước khi xem clip, mình nhờ các bạn cho mình một like để clip này loan tỏa đến mọi người cùng xem nhé. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Minh Tuệ thì thường những cái YouTube họ đưa lên nó có những cái kịch bản đằng sau. Nhưng mà theo tôi quan sát cái này không phải là cái kịch bản đâu. Tại vì cái hiện tượng gom này ông đánh đến một cái nhiều cái số người lớn lắm, và nhiều người tức ông này lắm. Cho nên tôi nghĩ nó không phải là kịch bản đâu. Nhưng mà
Ông này á làm một cái trào lưu mà nó rần rần bên Việt Nam á, tại vì ổng dám sống như là ông tổ của đạo Phật, đi ăn chay khất thực và hành xác. Một cái mà tôi phục ổng á là ổng đi từ Nam ra Bắc, từ Bắc xuống Nam mà đi bằng chân đất. Cái này là khó vô cùng nha quý bà và anh chị em. Tôi mới đi hiking thôi, đi có 1 tiếng đồng hồ mà xuống thấy muốn rợp cái chân rồi. Mà chân là đeo mang giày mà loại ngon á, mà muốn rợp cái chân rồi. Mà ông này ông đi chân đất. Mà chúng ta biết là bên Việt Nam rất là nóng, và người ta nói cái mặt lề đường á nhiều khi á, nó nóng lên hơn 100 độ luôn, 100 độ F. Nóng vậy làm sao mà chân đi được. Vậy mà ông ta đi chân không. Thì có một số người mà thấy ông này ông đi khất thực như vậy á, cũng thấy ham, đi 1-2 ngày bỏ về chịu không nổi. Rồi mới đây có một ông nữa, ông đi 3 ngày thôi bị sốc nhiệt chết luôn. Cho nên đó, ông này ông đi chân đất, nổi cái vấn đề đi chân đất thôi là khủng khiếp lắm rồi. Mà ông ta đi rất là nhanh nha. Cái người đi đằng sau phải rượt theo ông ta đó. Thì đó là một cái sự mà tôi phục. Cái thứ hai đó, ông này á, ổng theo Phật á, theo một cái pháp mà gọi là hành xác á. Ông ta ngủ ngồi không à. Nếu mà quý ông bà và anh chị em để ý, nhiều khi cũng thấy tôi ngủ ngồi, nhưng mà chỉ dám ngủ 1-2 phút thôi. Cái này là bệnh, tại vì hơn 1-2 phút té lăn nhào ra. Mà ông này á, người ta bắt gặp ổng ngủ ngồi không, ổng không có ngủ nằm, khó vô cùng. Mà ông ta ngủ là ông ta ngủ ngoài nghĩa địa, ngoài hang núi không à. Và những cái này quá khó, và một ngày ông ta chỉ ăn 1 bữa thôi. Người ta cho ông ta hơn thì ông ta đẩy đồ ăn ra ngoài, người ta không lấy nữa. Cho nên cái pháp, cái cách tu của ông này, ông ta cố gắng tập y chang như Đức Phật. Cho nên người ta thấy hay quá, người ta để ý. Và còn cái điều thứ hai mà tôi phục về cái ông sư này á, là tu á, nó có 2 cái: tu sát và tu tâm. Tu sát là mình giữ những cái giới luật này kia, nhưng mà tu tâm là cái khó nhất. Nhiều người giữ những luật này luật kia, nhưng mà tâm nó vẫn y nguyên, vẫn dữ dằn, vẫn nói xấu người này, nói xấu người kia. Tu tâm mới là khó. Cái ông này tôi phục ổng là ổng tới đâu ổng đem cho người ta cái sự bình an, cái sự hạnh phúc. Dẫu cho người ta mắng chửi ổng, người ta sân si với ổng, mà ổng vẫn cho người ta cái sự bình an. Ổng kể có một lần ổng đi á, thì người ta tưởng ổng là thầy tu giả, người ta quýnh ổng xì máu luôn. Là cái lúc đó ông chưa nổi tiếng. Thì ông nói, người ta hỏi ổng là ông có giận người ta không? Thì ông ta nói là không, con không có giận ai hết á. Người ta đánh con thì con cũng ok, con vẫn cầu phước cho họ. Và ông ta dễ thương cái này nè quý ông bà bạn xem. Nếu mà ai lỡ đánh con chết á, con cũng không trách họ đâu, con cũng không bắt họ mang trách nhiệm đâu. Nếu con lỡ con chết, bị đánh chết hay bị xe đụng chết á, cứ quăng xác con ở đâu đó cũng không sao đâu. Còn nếu mà con vẫn còn được sống thì con tiếp tục con tu. Cho nên cái tâm thái của ông ta nó rất là nhẹ nhàng, không oán trách một ai. Và cái này tôi thấy là ông ta sống luật Chúa còn hơn mình. Cái luật Chúa nói chúng ta là gì? Mến Chúa, yêu người. Ông này ổng sống, ổng dẫu ổng không biết Chúa, nhưng mà ổng yêu người hơn là mình. Ổng không có giận hờn ai, ổng không có trách móc ai, mà ai đến với ổng cũng cảm thấy cái sự bình an. Cho nên nhiều khi mình nên học ổng cái này quý bà và anh chị em. Nhiều khi người ta đến với mình ta nhăn mặt, mình biết cái gì rồi. Cho nên mình cố gắng mình sống làm sao người ta đến với mình ta đừng có nhăn mặt. Mình tập như ổng. Tu sát cũng tốt, nhưng mà tu tâm là cái đỉnh cao của cái sự tu hành. Cho nên chúng ta cố gắng bắt chước ông này. Chúng ta thay vì tu sát, chúng ta tu tâm đi. Chúng ta làm sao người ta đến gần mình, người ta cảm thấy cái sự nhẹ nhàng, cái sự nâng đỡ, cái sự vui vẻ. Còn mà mỗi lần người ta đến với mình, người ta nhăn mặt là mình mệt rồi. Cho nên ông này ông đạt được cái mức độ đó là tôi rất là phục.
Và cái điểm thứ ba mà ít có ai để ý, có một số cha cũng giảng về ông sư này rồi, nhưng mà cái điểm này tôi thấy nó đặc biệt. Có một cái bà kia, bà lợi dụng không có ai để ý, bà lấy cái tay bà đụng cái chân ông này, rồi bà lấy bà vuốt lên đầu. Thì tại sao bà làm như vậy quý bà bạn xem? Bà muốn lấy cái sự thánh thiện của ông sư này. Thì bà này tôi nghĩ bà làm không có quá đâu. Tại vì ông sư này ông không nói ông là thánh, nhưng mà cái cách sống của ổng thì thần thánh hoặc là ông trời nhìn thấy có độ không? Gọi là bên Phật gọi là độ. Khi mà ông ta sống, ông ta bỏ hết và ông ta sống vì mọi người, ông ta đi vòng vòng, ông ta cầu phúc cho mọi người. Thì ở trên trời, ông trời có độ ông này không? Độ. Cho nên cái bà này bà thấy ông này sống tốt quá, cho nên bà đụng để bà lấy cái hơi thánh. Nhưng mà ông này ông không nói ông là thánh nha, bà chỉ làm như vậy thôi. Tôi thấy là một cái cử chỉ không quá, nó đúng vô cùng. Và chúng ta thấy rằng là một cái người mà sống tốt lành thánh thiện thì chúng ta cố gắng chúng ta đụng chạm họ để chúng ta hy vọng chúng ta lấy được cái sự tốt lành đó. Vị linh mục này đã khâm phục sư Minh Tuệ về những cái gì sư Minh Tuệ đã làm, và khó có ai có thể làm được. Khâm phục thứ nhất, dám sống như Đức Phật Thích Ca Mâu Ni là Phật tổ là ăn một ngày một bữa, ăn chay 3 y một bát, không dùng tiền, không dùng đến vật chất. Cái đó không là khó có người nào có thể làm được. Nên vị linh mục khâm phục sư Minh Tuệ. Khâm phục thứ hai vị linh mục nói sư Minh Tuệ đi từ Nam ra Bắc, từ Bắc ra Nam và đi chân trần luôn. Thật sự nếu mà đi bộ mà có đi dép thì cũng khó có thể ai đi được. Mà đây sư Minh Tuệ đi chân không mà đi từ Nam ra Bắc, từ Bắc vào Nam, đi ròng rã 6-7 năm rồi đó. Còn cái khâm phục thứ ba đó là ngủ ngồi, ăn một ngày một bữa. Thật sự cứ ngủ ngồi rất là khó, vì bản chất con người mình sống là mình ngủ nằm. Còn ngủ ngồi trường hợp là ngủ gục thôi, ngủ gục lên gục xuống thì được, chứ không phải là mình cố tình ngủ ngồi. Nhưng sư Minh Tuệ là ngủ ngồi chứ không phải là ngủ nằm. Đó là một cái hạnh trong 13 hạnh đầu đà của sư Minh Tuệ đang tu. Còn cái khâm phục thứ tư vị linh mục nói tu sát và tu tâm. Nói sư Minh Tuệ tu sát là giữ giới giữ luật rất là tốt. Còn cái tu tâm sư Minh Tuệ còn tu tốt nữa, là cái tâm của sư Minh Tuệ luôn làm người khác có cảm giác rất là bình an. Vì có một lần sư bị người ta đánh, nhưng sư vẫn vui vẻ và cầu mong người ta hạnh phúc vui vẻ, chứ sư không có oán trách người ta, chưa bao giờ oán trách người nào đó. Có những người không thích sư vẫn chúc người ta hạnh phúc. Có những người thích sư vẫn chúc người ta hạnh phúc, chưa bao giờ sư nói không tốt về một người nào đó. Vị linh mục này nói mọi người nên học theo cái tu tâm của sư Minh Tuệ, vì sư Minh Tuệ luôn vui và cầu mọi người bình an hạnh phúc. Qua hai video của hai vị linh mục này nói về sư Minh Tuệ thì mọi người thấy sao có hay không Nếu hay thì cho video mình một like và chia sẻ video này đến mọi người cùng xem nhé. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Hẹn gặp lại mọi người ở video tiếp theo. Chào tạm biệt. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun.